Kính chào quý nhà đầu tư. Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chuyên mục Mas Talk, giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Hương Thảo, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong chương trình ngày hôm nay. Như quý nhà đầu tư đã biết thì tuần vừa rồi là một tuần kém khả quan đối với VN Index khi rất nhiều lần VN Index khó mà vượt được ngưỡng 1290. Thì để giải thích cho những cái diễn biến tiêu cực trong cái tuần vừa rồi thì tôi xin phép được mời anh Phạm Bình Phương, chuyên viên phân tích công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam để chúng ta có thêm một cái nhìn rõ ràng hơn về thị trường. Xin mời anh ạ. Chào Hương Thảo. Thì câu đầu tiên thì xin phép anh Phương có thể thuật lại một chút về diễn biến thị trường trong tuần vừa rồi được không? Cảm ơn Thảo. Trong tuần vừa rồi thì thị trường đã khởi đầu tuần với một cái diễn biến cũng khá là ảm đạm, và diễn biến này duy trì cho tới khoảng tầm phiên giữa tuần, phiên ngày 17 tháng 7. Khi đó thì thị trường chứng khoán thế giới có một phiên tăng rất là tốt, khi mà chỉ số chứng khoán Mỹ đã tăng khá là mạnh. VN Index cũng thừa cái sự hưng phấn đó trong phiên sáng, và khi mà chỉ số tăng lên đến khoảng tầm 1290 như em vừa nói á, thì chỉ số có vẻ như bên bán lại chiếm ưu thế và bên mua có vẻ như ngại mua cao. Nó đã dẫn đến cái diễn biến là thị trường đã không thể vượt được 1290 trong một cái điều kiện mà có thể nói là chứng khoán thế giới tốt, và khi đó thì bên bán một khi đã thắng thế thì có vẻ như mọi người cũng đã bắt đầu cảm thấy lo ngại và họ bán ra khá là dứt khoát. Thì kết thúc một phiên được nhiều bên đánh giá là tích cực, thì thị trường đã lại có một phiên giảm khá là mạnh. Thì trong hai phiên cuối tuần á, thì đã có một phiên hồi phục và một phiên giảm điểm trở lại, và tính chung cả tuần thì VN Index đã mất gần 16 điểm, đóng cửa tại mức 1264,78, và khi mà thị trường giảm thì lại có thanh khoản lại tăng lên, tăng khoảng 11,8% so với phiên trước. Đáng chú ý là việc mà VN30 đã hầu như là không có biến động tăng giảm, với mức biến động chỉ rất là hẹp, tăng 0,51%. Với diễn biến trên thì VN30 và VN Index trong ngắn hạn đã có sự phân hóa, khi mà VN Index với mức điểm số ngắn hạn là tiêu cực với mức điểm số là -5, trong khi đó thì VN30 đang ở mức 0 điểm và vẫn là trung tính. Thì sự phân hóa của VN30 và VN Index đến từ việc mà trong tuần qua thì khối nhóm ngành ngân hàng lại xuất hiện là một cái điểm tựa cho thị trường. Trong top 8 cổ phiếu tăng mạnh nhất thì có tới 5 cổ phiếu ngân hàng, dẫn đầu là MBB với mức tăng là 10%, tiếp theo là ACB, CTG, OCB, Liên Việt Postbank và Techcombank. Bên cạnh diễn biến tăng điểm đó thì nhóm cổ phiếu mà đã tăng trước đó, ví dụ như là cổ phiếu của HVN của Hàng không Việt Nam đã giảm đến 24%, và mã VGI của Viettel Global giảm 15%. Bên cạnh đó thì có những mã của nhóm bất động sản, mặc dù là trong ngắn hạn vừa rồi đã không có diễn biến tốt, tuy nhiên lại tiếp tục dò đáy mới trong tuần vừa qua. Về nhóm cổ phiếu có thanh khoản thấp mà mang tính đầu cơ cao thì thực ra trong các tuần trước thì thường có mức biến động cao hơn là những cái mã có thanh khoản cao. Diễn biến của nhóm có vốn hóa thấp này cũng không quá khác biệt so với lại cái nhóm vốn hóa cao như kể trên. Đáng chú ý thì có mã QCG đã liên tục giảm sàn và có mức giảm điểm lên tới 24% trong tuần qua. Thì như anh Phương có vừa nhắc đến sự tích cực của nhóm ngân hàng, thì thường thì trên thị trường hay có một câu là ngân hàng thường sẽ là nhóm dòng chạy cuối. Thì liệu đây có phải là nhịp mà VN Index tạo đỉnh hay là nhịp tăng cuối cùng của VN Index không anh? Thì đúng là cũng có anh bên ngoài cũng e ngại rằng sóng ban thường là sóng cuối của một nhịp tăng. Tổng kết lại từ đầu năm đến giờ thì theo thống kê thì theo nhớ là có khoảng 3 nhịp tăng của sóng ngân hàng tính cả nhịp này. Nhịp đầu năm thì cái nhóm ngân hàng cũng tăng rất mạnh, và nó đã khởi đầu cho một cái nhịp tăng khá là tốt của VN Index. Tuy nhiên thì tới cái nhịp tăng thứ hai của nhóm ngân hàng là giữa tháng 3 và đầu tháng 4 thì cái nhịp tăng này nó lại kéo theo là chỉ số đã không có diễn biến tích cực sau đó, và nhóm ngân hàng cũng không thể duy trì được diễn biến tăng dài hạn. Tới thời điểm hiện tại thì nhóm ngân hàng tăng thì cũng có một số cái yếu tố hỗ trợ cho nhóm ngành này. Đầu tiên thì mình nói tới là cái diễn biến về mặt lợi nhuận đang trong kỳ báo cáo tại quý 2 sắp sửa ra, thì có lẽ là trong tuần sau nhóm ngân hàng sẽ có báo cáo. Trong đó thì những ngân hàng đã báo lãi đầu tiên, đặc biệt là ví dụ như LBB của Liên Việt Postbank đã ghi nhận cái mức tăng trưởng khá là tốt. Rồi những công ty chứng khoán họ cũng dự báo một số ngân hàng lớn như là MB, ACB, BIDV, CTG là những cái mã mà có mức tăng trưởng trong quý 2 này lên đến 2%. Có thể là nguyên nhân dẫn đến nhóm ngân hàng trong tuần vừa qua có diễn biến khả quan. Và về mặt sản xuất kinh doanh mình nhìn đến chất lượng tài sản của nhóm ngân hàng thì trong quý 2 vừa rồi, với những cái thông tin khá là tích cực từ cái chỉ số PMI, từ cái việc mà thị trường xuất khẩu của các nhóm ngành chính như là gỗ, dệt may, thủy sản, thì có thể thấy là
tất cả đều có sự gia tăng rất là tốt về lượng. Đối với thông tin này á, nó sẽ giúp cho những cái ngân hàng mà có cái tỷ trọng mà cho vay sản xuất kinh doanh tốt, họ sẽ có được cái chất lượng, cái tài sản chất lượng của cái dư nợ họ tốt. Thì một số ngân hàng mà được đánh giá là có cái chất lượng dư nợ mà cho hoạt động kinh doanh cao á, thì nó ngược lại là cho vay sản xuất kinh doanh cao thì sẽ cho vay bất động sản thấp. Thì mình đi từ dưới lên là thấp nhất là Vietcom, ACB, BID, CTG và MB. Đó là những cái nhóm mà có cho vay bất động sản thấp. Thì có thể là những cái nhóm này cái chất lượng tài sản của họ đang được cải thiện dần. Và nhìn tới mặt biến động vì biến động giá thì tuần qua MB đã tăng đến 10%. Kéo theo những cái nhóm ngoài MB ra thì phía dưới có những cái nhóm tăng từ 3-5% như Techcom, như ACB. Thì đó cũng là một yếu tố tích cực khi mà cái hiện tượng mà dòng tiền bắt đầu có sự lan tỏa giữa cái cổ phiếu dẫn đầu và những cái cổ phiếu phía sau. Đó cũng là một cái yếu tố mà mình có thể quan sát thêm cái nhịp này. Tuy nhiên cái việc mà MB tăng 10% trong một tuần thì có thể dẫn đến trong tuần sau những cái mã ngân hàng nó có sự điều chỉnh. Do đó nên quan điểm trong ngắn hạn thì anh vẫn thiên về hướng là thận trọng. Tuy nhiên để khẳng định rằng thị trường sẽ xấu hơn hay là tạo đỉnh thì anh nghĩ là chưa. Có thể là mình nên chờ tiếp những cái kỳ báo cáo, những cái báo cáo tiếp theo trong kỳ báo cáo tài chính sắp tới này. Vâng. Thì để quyết định được diễn biến thị trường thì có một cái điểm rất là đặc biệt là về vai trò của nhóm các nhà đầu tư. Thì trong đó nổi bật lên thì chắc là nhà đầu tư khối ngoại. Thì tuần vừa rồi có một điểm đặc biệt, đó là nhà đầu tư khối ngoại họ đã bán, nó giảm đi cái độ mạnh của họ. Thì không biết là đây có phải là một cái dấu hiệu tích cực đến với thị trường hay không? Thì anh Phương có thể giải đáp cho em về cái thắc mắc này được không? Tuần qua thì khối ngoại họ cũng giảm mạnh cái giá trị bán ròng. Ví dụ như trong các tuần trước thì mức bán ròng có thể lên 4-5 ngàn tỷ. Thì trong tuần vừa qua thì họ chỉ bán ròng có 720 tỷ. Cái giá trị bán ròng này cũng có một điểm diễn biến nha. Trong từng phiên á, thì cũng có một cái điểm sáng là có 2 phiên khối ngoại mua ròng với tổng giá trị lên đến hơn 1.500 tỷ. Xét đơn thuần là có một số cái deal là ví dụ như cái mã SBT trong tuần của mía đường Bonbon á, thì họ được khối ngoại mua ròng khoảng tầm 450 tỷ là dẫn đầu danh sách mua ròng. Thì anh nghĩ rằng cái diễn biến mua ròng đối với SBT nó sẽ khó duy trì. Do đó nên xét riêng trong thị trường Việt Nam thì mình cũng chưa có khẳng định nhiều. Nhưng mà khi mà mình nhìn rộng ra dòng vốn FII trong toàn thị trường châu Á thì trong tuần vừa qua dòng vốn FII đã mua ròng hầu hết ở các nước châu Á. Và chỉ có riêng Hàn Quốc, Đài Loan và Việt Nam là trong trạng thái bán ròng. Cái diễn biến mà mua ròng ở trong tuần qua nó đi kèm với cái câu chuyện mà có vẻ như Fed đã bắt đầu mềm mỏng hơn trong chính sách lãi suất và có thể khả năng cao họ sẽ giảm lãi suất trong kỳ họp tháng 9 sắp tới. Khi Fed tăng lãi suất, dòng tiền bán ra ở những cái thị trường rủi ro và họ rút về các thị trường như là Mỹ, châu Âu hay là Nhật Bản, thì có thể hy vọng rằng khi mà Fed mềm mỏng hơn thì dòng tiền đang có dấu hiệu quay trở lại. Tất nhiên những cái yếu tố này nó chỉ là một cái điểm mà để mình quan sát đầu tiên thôi, cũng chưa vội kết luận được. Thì quỹ mở trong tuần vừa qua họ cũng bán ròng, họ bán ròng khoảng 20% giá trị bán ròng của toàn thị trường. Trong đó thì họ cũng phân hóa như là các quỹ mở của Hàn Quốc và quỹ Fubon họ có trong trạng thái bán ròng và họ là những cái bên bán ròng chính của quỹ mở. Trong khi đó thì các cái quỹ như là nhóm quỹ ETF, các nhóm quỹ mở của DC và VFM thì họ lại mua ròng. Như vậy thì có 2 quỹ bán ròng và 3 quỹ mua ròng và nhóm quỹ mua ròng. Tuy nhiên thì cái phía bán ròng họ vẫn dứt khoát hơn, do đó nên tổng giá trị bán ròng của nhóm quỹ mở trong tuần là khoảng 150 tỷ đồng. Về diễn biến của các nhà đầu tư á, thì trong tuần qua thì gộp chung lại cá nhân, bao gồm cả cá nhân trong nước và nước ngoài là cái bên mua ròng. Thì cá nhân trong nước vẫn là cái bên mua ròng chính khi mà họ mua ròng tới 2.579 tỷ. Trong khi mà bên cá nhân nước ngoài thì họ chỉ mua ròng 2 tỷ. Và bên nhóm tổ chức á, thì họ lại nghiêng về bán ròng. Lớn nhất không phải là khối ngoại nữa mà là nhóm tổ chức trong nước. Họ bán ròng 1.818 tỷ đồng. Và tiếp theo là 2 nhóm nước ngoài và tự doanh bán đầu, họ có giá trị bán ròng ngang nhau là khoảng tầm lần lượt là 710 tỷ và 796 tỷ. Thì anh Phương cũng đã chia sẻ rất là nhiều những cái góc nhìn với những yếu tố khá là quan trọng của thị trường. Thì tiếp theo đây em muốn hỏi về một yếu tố mà rất nhiều nhà đầu tư, trong đó có cả em, rất là quan tâm, đó là về yếu tố kỹ thuật và thứ hai là về yếu tố thanh khoản.
thì anh có thấy là thị trường tuần vừa rồi đang thể hiện một cái điều gì không? Có đang mách cho chúng ta một điều gì không? Và anh kỳ vọng gì vào diễn biến kỹ thuật của tuần tiếp theo? Trong tuần qua thì có một sự phân hóa như vừa rồi anh có trình bày á, là cái VN Index hiện tại trong ngắn hạn họ đang xấu tiêu cực hơn VN30 khá là nhiều. Thì cái yếu tố của VN Index này á, mình có thể thấy rằng các nhóm cổ phiếu tăng mạnh vừa rồi, nhóm FPT, nhóm Viettel và cả cổ phiếu hàng không nữa, họ đang trong một cái nhịp điều chỉnh. Nó làm cho cái trọng số của hiện tại thì cái vốn hóa FPT cũng tương đối là lớn, và cái nhóm này đã bắt đầu tác động làm cho VN Index có diễn biến xấu hơn. Trong khi đó thì nhóm cổ phiếu ngân hàng lại đi ngược lại và giúp cho VN30 ổn định. Mình có một cái mốc khá là gần, đó là mốc 1255. Thì mốc này nếu như ở góc độ mà lo ngại về cái câu chuyện nếu nhóm ngân hàng mà đổ tiếp á, thì có thể là cái mốc này nó là một cái hỗ trợ yếu cho tuần sau. Tuy nhiên như trình bày thì anh nghĩ nhóm ngân hàng nó có một cái điểm tựa, đó là báo cáo tài chính ra và cái chất lượng tài sản cũng đang dần cải thiện. Anh giữ cái quan điểm ở mốc 1255 này, và đây sẽ là cái hỗ trợ ngắn hạn cho thị trường. Dưới mốc 1255 thì nó sẽ là cái vùng đáy cũ là 1240. Nếu như cái vùng 1255 này không được trụ á, thì anh cho rằng cái vùng 1240 nó cũng chưa hẳn là một cái yếu tố hỗ trợ tốt, mà nó phải kéo xuống đâu đó tầm khoảng thấp hơn một tí, khoảng 1230, 1235. Một cái diễn biến khác đó là thị trường Mỹ. Thì sau khi mà những cái thông tin khả quan về kỳ vọng hạ lãi suất á, thì chỉ số Dow Jones họ đã tăng và lập một cái kỷ lục mới, vượt ngưỡng 41.000 và tạo được một cái đỉnh lịch sử mới là ở ngưỡng 41.300. Tuy nhiên sau đó thì hai phiên cuối tuần họ lại đổ đều khá là nhanh. Có thể cái sự biến động nhanh này á, nó có thể nếu mà tiếp tục duy trì thì có thể ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường. Do đó nên về góc nhìn kỹ thuật thì anh cho rằng nên thận trọng quan sát, và các cái danh mục cổ phiếu thì có lẽ nên hướng về cái hướng phòng thủ hơn là mình tham gia ngắn hạn bắt đáy này nọ. Thì ít ra thì cũng nên chờ cái kết quả kinh doanh cho, nếu mà phải đến 2 tuần nữa thì kết quả kinh doanh nó mới có thể công bố toàn bộ và có một bức tranh toàn cục để thống kê rằng quý 2 năm nay tăng trưởng hay là đi lùi so với lại quý 2 năm trước và 6 tháng như thế nào. Top 20 cổ phiếu thanh khoản cao nhất á, thì nhóm ngành tài chính, cụ thể là ngân hàng và chứng khoán đang có dấu hiệu khả quan nhiều hơn. Cái điểm số kỹ thuật ngắn hạn đang khả quan. Trong khi đó thì nhóm ngành bất động sản đang có cái điểm số kỹ thuật khá là thấp và ở mức trung tính. Trong khi đó thì nhóm ngành bất động sản thì đang trong trạng thái tiêu cực nhiều hơn. Thì nhóm bán lẻ và những cái nhóm ngành được kỳ vọng là có lợi nhuận tăng trưởng á, hiện tại đang có điểm số kỹ thuật đánh giá là trung tính. Do đó nên có lẽ tuần sau thì nhóm ngành tài chính sẽ có yếu tố hỗ trợ chính cho thị trường, và cùng hy vọng rằng cái kết quả kinh doanh của nhóm ngân hàng sẽ tốt và sẽ giúp cho VN Index trụ được. Thì trong top sức mạnh giá trong tuần á, có 5 mã và trong đó có 4 mã ngân hàng, đó là OCB, MSB, MBB và HDB, và một mã bán lẻ đó là DigiWorld, mã là DGW. Thì anh Phương cũng đã chia sẻ một cái góc nhìn rất là sâu sắc về rất là nhiều những yếu tố quan trọng trên thị trường. Thì cái câu hỏi tiếp theo mà em muốn đặt ra là anh có thể điểm qua giúp em những cái diễn biến, những cái thông tin nổi bật trong tuần vừa rồi được không anh? Thì như tuần vừa rồi, thông tin mà có lẽ về thế giới thì được nhiều người quan tâm nhất, đó là gần như cái xác suất mà các nhà phân tích rồi các trader dự báo về cái khả năng giảm lãi suất của Fed trong tháng 9 này á, lên tới gần như tuyệt đối, gần như 100% là Fed sẽ giảm lãi suất. Và chính yếu tố này cũng đã thể hiện vào cái diễn biến của các thị trường nhạy biết thông tin lãi suất như là thị trường Mỹ và các thị trường phát triển. Một thông tin khác cũng được công bố, đó là cái GDP của Trung Quốc. Thì GDP của Trung Quốc trong tuần vừa qua ở mức 4,7%, thấp hơn mức kỳ vọng là 5,1%. Như vậy thì sau 2 quý liên tiếp vượt mức tăng trưởng 5% thì GDP Trung Quốc đã đi lùi lại. Thì đây cũng là một yếu tố mà anh cho rằng mình cũng nên thận trọng, bởi vì có lẽ là cái quý 2 vừa rồi cái thông tin khá là khả quan về các câu chuyện xuất khẩu. Tuy nhiên tới quý 3 này thì vừa rồi cái PMI của Mỹ trong tháng 6 cũng ở dưới ngưỡng 50, và Trung Quốc cũng đã cái tăng trưởng GDP cũng thấp hơn kỳ vọng. Do đó nên có lẽ đây cũng là một yếu tố mà các nhóm cổ phiếu được kỳ vọng về lợi nhuận tăng trưởng như là xuất khẩu rồi bán lẻ đã bị chốt lãi mạnh trong tuần vừa qua. Về thị trường Việt Nam thì ngoài các thông tin báo cáo tài chính sẽ tiếp tục được công bố, một thông tin khá là quan trọng khác đó là cái thông tin về HOSE đã chính thức công bố về cái danh mục chỉ số cho kỳ quý 3. Danh mục này bao gồm rổ chỉ số VN30, VN Finlead và VN Diamond.
ba chỉ số này không có sự biến động, không có thay đổi gì hết. Có tổng cộng khoảng 9 quỹ ETF tham chiếu vào 3 bộ chỉ số này, và 9 quỹ này có tổng quy mô khoảng 23.000 tỷ đồng. Với cái sự thay đổi tỷ trọng thì có thể là một số cổ phiếu sau đây sẽ được Mirae Asset dự báo là giao dịch mạnh. Ở chiều mua vào thì các mã cổ phiếu như là Techcombank, ACB và Geomanet là đứng đầu danh sách mua vào, với khối lượng mua vào lần lượt là 5,3 triệu cổ phiếu, 4,49 triệu cổ phiếu và 2,74 triệu cổ phiếu. Trong khi đó thì chiều bán ra thì FPT có thể sẽ bị bán mạnh với giá trị là 5,41 triệu cổ phiếu. Cảm ơn anh Phương vì những cái thông tin mà anh vừa chia sẻ vừa rồi em nghĩ là rất là có ích, không chỉ đối với em mà còn đối với rất là nhiều những nhà đầu tư mà đang rất là quan tâm đến thị trường, và đặc biệt là trong cái giai đoạn mà khá là nhiều thông tin, như là giai đoạn mà có rất là nhiều báo cáo tài chính quý 2 ra, hay là cũng có rất là nhiều những cái thông tin liên quan đến thế giới và trong nước. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi chương trình. Để ủng hộ ekip chương trình thì quý nhà đầu tư đăng ký kênh và mở chuông để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.